Xin chào các bạn đã trở lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình sẽ giới thiệu món rau củ kho chay, một món ngon, đơn giản, tiết kiệm mà không ngán để gia đình bạn tiêu thụ rau củ và hạn chế thịt cá, giúp bữa ăn gia đình thanh đạm hơn. Chỉ cần chú ý vài chi tiết nhỏ trong cách pha sốt và chế biến, bạn sẽ có ngay một món ăn thanh đạm, hấp dẫn. Mời các bạn cùng vào bếp với mình để khám phá cách làm món rau củ này nhé. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Đầu tiên là phần sơ chế rau củ. Khi mua rau củ, nếu được lựa chọn thì các bạn cũng nên chú ý chọn loại tươi ngon nhất để món ăn bảo đảm dinh dưỡng nha. Rau củ rất đa dạng, bạn có thể chọn loại nào cũng được, nhưng nên chọn loại chắc củ để món ăn không bị nhũng khi kho. Mình sơ chế củ cải trắng, các bạn bào vỏ, cắt dày khoảng hơn 1 cm, thành miếng vuông, tròn hoặc là tam giác tùy theo ý thích nha. Cà rốt cũng cắt giống như vậy, có thể tỉa hoa hay cắt khoanh tùy thích. Khổ qua thì các bạn cắt khoanh dày hơn củ cải một chút, khoảng 1,5 cm. Và dùng muỗng lấy ruột bên trong ra. Bí ngòi trái tròn này thì mình chẻ làm tư và cắt tam giác ha. Vì bí ngòi rất nhanh mềm nên mình cắt độ dày khoảng 2,5 phân nha các bạn. Đậu bắp cắt đầu đuôi và mình cắt đôi ra. Củ cải đỏ để nguyên vỏ và mình cắt đôi. Cà tím cắt khoanh dày và ngâm ngay vào thau nước muối để không bị thâm. Chuối xanh các bạn gọt vỏ xanh bên ngoài, rồi cắt khoanh độ 1 cm. Rồi mình ngâm ngay vào nước muối loãng để chuối ra bớt mủ không bị đen ha. Và thêm ớt ngọt nữa để có thêm màu sắc. Cắt đôi, bỏ hạt. Trái nhỏ thì mình để nguyên cũng được, trái lớn thì mình cắt đôi. Cắt xong thì mình cho vào thau có pha nước muối loãng, ngâm khoảng 5 phút. Rồi rửa lại với 2 lần nước cho sạch và vớt ra rổ cho ráo nước. Ngoài những loại rau củ mình có, các bạn có thể thêm vào củ sắn, khoai tây nè, đậu đũa, bí xanh, bầu, mướp. Thích ăn gì thì mình dùng đó nha các bạn. Ngoài ra có thể thêm các loại nấm như là nấm rơm nè, nấm đông cô, nấm mỡ, nấm đùi gà, tùy theo sở thích các bạn nhé. Và đây là các loại rau củ mình đã rửa sạch rồi, mỗi thứ một ít, tổng cộng là 1,2 kg, đủ màu sắc ha các bạn. Mình để cho ráo nước. Thơm thì mình cắt tam giác. Dùng thêm khoảng 10 cái nấm hương nè, ngâm mềm và rửa sạch. Bây giờ mình khía trên đầu cho đẹp và mình dùng thêm một ít nấm trắng nữa ha. Mình dùng vài gốc hành lá đập dập ra và cắt nhỏ nè. Bạn nào ăn thuần chay, mình thay thế hành lá bằng hành bơ rô nha các bạn. Thêm một củ hành tím cũng cắt nhỏ hoặc là băm nhỏ ra luôn. Pha sẵn sốt kho gồm có 1 muỗng cà phê muối, 2 muỗng cà phê bột nêm chay, 1 muỗng cà phê đường, một chút xíu bột ngọt để điều vị. Bạn nào không thích ăn thì mình không cho vào nha. 4 muỗng canh nước tương. Hai muỗng canh dầu hào chay. 1 muỗng canh tương ớt. Và 1 muỗng canh nước màu đường. Nước màu này là nhà làm nên màu không quá đậm. Nếu bạn dùng nước màu mua ở ngoài chợ thì giảm lượng lại nha. Mình trộn đều lên tất cả. Cách thắng nước màu đường mình có link dưới phần mô tả, bạn nào cần thì vào xem nhé. Lưu ý là mình đã lựa ra để riêng 2 phần. Những loại rau củ lâu chín hơn như là chuối xanh, củ cải trắng, cà rốt, củ cải đỏ thì mình cho vào trước. Khổ qua, thơm, ớt ngọt, đậu bắp, cà tím, bí ngòi và nấm hương mình cho vào sau nha các bạn. Bước kho rất nhanh. Cho vào chảo 2 muỗng canh dầu. Cho hành tím và gốc hành vào phi lên cho thơm.
Sau đó mình cho chuối xanh vào trước nè. Vì chuối lâu chín hơn đó. Xào chuối khoảng 1 phút. Tiếp tục cho củ cải trắng, củ cải đỏ và cà rốt vào. Xào trong 2 phút nữa. Tiếp theo thì mình cho các rau củ còn lại như khổ qua, bí ngòi, cà tím, thơm và nấm hương. Mình xào lên 1 phút nữa. Sau đó thì mình cho sốt đã pha sẵn lúc nãy vào. Trộn đều lên cho rau củ thấm sốt. Sau đó thêm vào nửa chén nước. Tiếp tục trộn lên và đậy nắp lại. Hạ lửa trung bình nhỏ, kho khoảng 5 phút rồi mình mở nắp. Lúc này mình mới cho đậu bắp và nấm trắng vào nha, vì hai loại này rất là nhanh chín. Trộn đều và kho thêm 5 phút nữa. Khi thấy mọi thứ chín đều và sốt sệt lại một chút là được ha. Mình tắt bếp. Rắc tiêu và hành cắt khúc lên mặt. Như vậy là món rau củ kho chay đã hoàn thành rồi các bạn. Bây giờ mình dùng cơm thôi. Rau củ chín mềm nhưng không bị rã nè. Đậm vị sốt kho vừa vặn. Hòa quyện cùng vị ngọt tự nhiên của rau củ khiến món ăn không hề ngán nha. Mình đặc biệt thích vị giòn giòn của củ cải, vị bùi của chuối xanh và nấm dai dai thật là ngon. Món ăn thanh đạm nhưng không kém phần ngon miệng, màu sắc đẹp mắt, tốt cho sức khỏe nữa. Đơn giản, dễ làm mà không mất quá nhiều thời gian. Chúc các bạn có bữa cơm ngon miệng và ấm áp cùng gia đình thân yêu của mình. Chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại trong video kỳ tới nha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình-dương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha.